안녕하세요. 여러분하고 함께 베트남인을 위한 종합한국어 3을 공부하고 있는 배소영입니다. Chào các bạn, tôi tên là Hương. Tôi sẽ giúp các bạn trong chương trình học tiếng Hàn tổng hợp trình độ 3. 네, 오늘은 제7과 성격 단원을 공부를 해볼 텐데요. 네, 소영 선생님, 외국어 배울 때 어떤 성격이 도움이 될까요? 글쎄요. 좀 실수를 두려워하지 않는 성격, 아니면 좀 다른 사람 앞에서 부끄러워하지 않는 성격이 좀 도움이 될 것 같습니다. 네, 그러면은 오늘은 여러분의 성격이 어떤 성격인지 한번 생각을 하면서 공부를 해볼까요? 자, 그러면 어휘부터 공부해 보도록 하겠습니다. 교재 126쪽을 보시겠습니다. 거기 기본 어휘들이 나와 있죠? 첫 번째 성격 어휘를 같이 보겠습니다. 여러분, 성격을 표현하는 많은 다양한 형용사들이 나와 있는데요. 여기에서 여러분을 표현할 수 있는 형용사는 어떤 건가요? 여러분 성격은 어떤 편인가요? 한번 찾아보시겠어요? 찾아보셨나요? 여러분이 지금 생각해 보시는 동안 저도 한번 찾아봤는데요. 제 성격을 표현하는 어휘는 두 가지가 있겠네요. 먼저 활발하다, 그리고 적극적이다, 이런 표현을 쓸 수 있겠습니다. 활발하다라는 것은 좀 에너지가 많고 활동도 많은 사람을 얘기합니다. 그래서 활발한 사람이라고 얘기를 하겠죠? 네, 그리고 적극적인 사람은 누군가 시켜서 일을 하는 것이 아니라 자기가 먼저 나서서 스스로 일을 하려는 사람, 이런 사람들에게 적극적이라고 얘기하죠. 근데 사실 저도 옛날부터 이렇게 활발하고 적극적인 편은 아니었어요. 저는 옛날에는 얌전하고 소극적인 편이었죠. 그래서 활발하다의 반대는 얌전하다입니다. 그리고 적극적이다의 반대는 소극적이죠. 네, 그래서 저도 사실 옛날엔 얌전한 편이었죠. 그래서 활동량도 많지 않고 에너지도 많지 않고 좀 조용한 편이었는데요. 좀 이 가르치는 일을 하면서 점점 활발하게 바뀌고 적극적으로 바뀌게 된 것 같습니다. 그래서 그 선생님들에게 좀 어울리는 성격이라고 한다면 활발하고 적극적인 성격이겠죠. 네, 그래서 이거 활발하다, 적극적이다를 모두 포함해서 밝다라고도 얘기할 수 있어요. 그래서 밝은 성격, 어두운 성격, 이렇게 얘기할 수 있겠죠. 그래서 좀 에너지가 많고 겉으로 봤을 때 좀 에너지가 많고 활동량이 많은 사람을 얘기할 때 우리가 밝은 사람, 이렇게 얘기하고요. 또 잘 웃는 것도 포함이 되겠죠. 네, 그리고 우리가 좀 조용하고 말이 없고 혼자 있는 것을 좋아하고 이런 사람들을 표현할 때 좀 어두운 사람, 이렇게 표현을 하죠. 네, 그러면 다음을 보도록 하겠습니다. 네, 다음은 성격하고는 조금 다른 사람의 특징, 어떤 사람의 특징을 표현하는 그 어휘들이 많이 있는데요. 한국어에서는 어떤 사람의 마음을 표현하는 그런 표현들이 굉장히 많습니다. 여기 마음을 표현하는 어휘들을 한번 찾아볼까요? 여러분, 한국어에서 마음은 심이라고 표현을 하는데요. 이게 중국어에서 온 말이죠. 네, 그래서 이 심이 들어간 말을 한번 찾아볼까요? 찾으셨나요? 네, 여기 이해심이 있죠. 그래서 이해심이 많다는 뭘까요? 이 심이 마음이니까 다른 사람을 이해하는 마음이 많다. 다른 사람들을 더 쉽게 잘 이해한다. 이런 사람들을 표현할 때 우리가 이해심이 많은 사람이다 라고 얘기를 하죠. 네, 그러면 또 심이 없지만 마음에 관계된 표현들이 몇 개 있습니다. 여기 마음이 있죠. 마음이 넓다. 그래서 마음이 넓은 사람, 역시 이해심이 많은 사람이겠죠. 네, 그리고 책임감이 강하다. 이 감도 마음하고 관계된 표현이죠. 잘 느끼는 거니까요. 그래서 어떤 책임을 잘 느낀다, 책임을 잘 진다, 이런 사람들에게 책임감이 강하다라고 얘기합니다. 책임이라는 것은 어떤 맡은 일, 자기가 해야 하는 일을 끝까지 하려는 마음, 이런 것이 책임감인 것이죠. 네, 그래서 우리가 마음에 관계된 표현들을 살펴봤는데요. 그럼 어떤 능력적인 부분도 있겠죠. 사람의 특징을 얘기할 때는 능력적인 부분. 어떤 사람이 굉장히 다양한 능력을 가지고 있다. 공부도 잘하고 운동도 잘하고 노래도 잘하는 이런 사람들한테 우리가 뭐라고 할까요? 재주가 많다고 얘기합니다. 그래서 재주라는 것은 그 사람이 가지고 태어난 어떤 능력, 노래하는 능력, 공부하는 능력, 뭘 만드는 능력, 이런 걸 재주라고 하는데요. 다양한 능력이 있다라고 할 때 재주가 많다라고 얘기합니다. 네, 그리고 부지런하다하고 게으르다라는 형용사도 있는데요. 이것들은 이제 생활 습관하고 관계가 있는 거죠. 어떤 사람들이 부지런한 사람일까요? 쉬지 않고 일하는 사람, 일을 열심히 하는 사람을 부지런한 사람이라고 합니다. 그럼 반대로 일하는 것을 귀찮아하고 매일 쉬려고 하고 이런 사람들 뭐라고 할까요? 게으른 사람이라고 하죠. 여러분은 어떤 편이신가요? 네, 한번 생각해 보시기 바랍니다. 네, 그러면 다음을 보겠습니다.
한국어에서는 이제 신체 관련 관용 표현들이 많이 있는데요. 이 관용 표현이라는 것은 그 말이 사용됐지만 다른 의미로 사용될 때 관용 표현이라고 합니다. 근데 신체라는 것은 우리 몸하고 관계 있는 것이죠. 그래서 보니까 뭐 눈, 발, 입, 귀, 코, 그죠? 눈, 발, 입, 귀, 코와 같이 우리 몸에 있는 이런 신체를 사용한 표현들이 있어요. 되게 재밌는 표현들이죠. 그런데 이제 이런 표현들이 뭐 우리가 눈을 사용하지만 눈의 의미가 아니라 다른 의미로 사용을 하고 있기 때문에 그런 걸 관용 표현이라고 얘기합니다. 이 중에서 가장 많이 사용하는 거 3가지만 한번 볼까요? 발이 넓다라고 합니다. 발. 우리의 발이죠, 발. 이 발이 넓다라는 건 뭘까요? 한번 추측을 해보실까요? 발이 넓은 사람, 어떤 사람일까요? 발이 넓은 사람은 여기저기 잘 다니는 사람, 사람들을 많이 만나는 사람, 이런 거겠죠? 그래서 발이 넓은 사람은 아는 사람이 많은 사람. 그쵸? 아는 사람이 많은 사람을 우리가 발이 넓은 사람이다 라고 얘기합니다. 재밌죠? 그럼 입이 무거운 사람 어떤 사람일까요? 입이 무거운 사람. 입이 무거운 사람은 쉽게 말하지 않는 사람이겠죠? 그래서 어떤 비밀을 들었을 때 그 비밀을 쉽게 말하지 않는 사람을 입이 무거운 사람이다 라고 얘기합니다. 반대는 당연히 입이 가벼운 사람이겠죠? 네, 이런 재밌는 표현들이 있습니다. 한번 사용해 보시기 바랍니다. 네, 그러면 효영 선생님과 또 다른 어휘 연습을 해보도록 하겠습니다. Các bạn thân mến, trong phần từ vựng ngày hôm nay tôi muốn nhấn mạnh với các bạn một từ là từ chong. Từ chong này tương đương với từ tiếng Việt là từ tình, để biểu hiện tình cảm ấy, cảm xúc ấy. Thế và ở trong cái phần bài của chúng ta hôm nay, các bạn có thể làm quen với một số những cái từ, ví dụ 고운 정, 미운 정, tức là gì đấy ạ? Tình cảm quý mến, tốt đẹp và cái tình cảm không quý hóa, đấy, ghét bỏ. Thế ngoài ra người ta cũng còn có từ trong nữa trong từ 부모, 자식, 간의 정, tình cảm giữa bố mẹ và con cái. Đấy là hai những cái danh từ mà có kết thúc bằng từ trong, có nghĩa là từ tình, tình cảm. Thế ngoài ra thì người Hàn Quốc dùng rất là nhiều cái tính từ gọi là gì đây ạ? 정이 많다, tức là người nhiều tình cảm, người có nhiều cảm xúc. Đấy. Hay là một cái từ nữa gọi là gì? 정에 약하다, tức là người hay yếu mềm về mặt tình cảm. Đấy. Phần từ mới ngày hôm nay các bạn hãy học thêm từ trong này nhé. Thế ngoài ra thì chúng ta sẽ luyện tập với nhau một số những cái từ mới chỉ tính cách mà các bạn đã học rồi. Các bạn hãy xem cùng với tôi. Thứ nhất, 참지 못하고, 잘 기다리지 못하고, 서두르다. Gì đâu? Cái này, tính cách này gọi là tính cách gì ạ? Một người mà không dễ chịu đựng, không dễ chờ đợi và hay vội vàng. Vậy người này gọi là người gì đây ạ? Nóng nảy, vội vã, đúng không ạ? Thường thì các bạn sẽ dùng nó với từ gọi là 성격이 급하다, người nóng nảy, người vội vã. Chuyển sang miêu tả thứ hai, 거짓이나 숨기는 것은 없고 바르고 정직하다. Đây là gì đấy ạ? Một người mà gì? Không che giấu, không nói dối và luôn luôn là gì đấy ạ? Thẳng thắn. Vậy thì ở đây là tính cách thẳng thắn, đúng không ạ? Chúng ta có từ gọi là từ 솔직하다. các bạn có thể đặt câu ví dụ như là 그 사람이 솔직해요. 그 여자가 솔직해요. Đấy là cô ấy hay là anh ta rất là thẳng thắn. Chuyển sang mẫu tính cách khác, ở đây được miêu tả là gì? 여러 사람과 쉽게 잘 사귀다. Đấy, rất là dễ dàng kết bạn với người khác. Đấy, với nhiều người. Thế thì tính cách này gọi là gì đây ạ? Tính quảng giao, đúng không ạ? Dễ gần. 사교 적기다. Một cái tính cách khác, 행동이 느리고 움직이거나 일하기는 싫어하다. Ở đây chúng ta thấy ngay cái từ 일하기는 싫어하다, nghĩa là ghét làm việc, đúng không ạ? Thường thì đây sẽ là nhóm tính cách lười biếng. 게으르다. Chắc là chúng ta không ai muốn trở thành một người 게으른 사람 cả. Đấy. Nhóm tính cách tiếp theo, 남의 말은 쉽게 믿어 주관 없이 생각이 자주 바꾼다. Một người mà gì đấy dễ dàng tin vào lời nói của người khác, không có chủ quan của cá nhân. Đấy, và thường xuyên thay đổi suy nghĩ. Như thế, người này là người dễ gì đấy hay lay động, hay bị người khác thuyết phục, đúng không ạ? Hay là người gì đấy không có chính kiến. Thế thường là người ta gọi là nhẹ dạ đấy. 귀가 야다. Các bạn hãy nhớ những cái từ mới chỉ tính cách như thế này nhé. Chắc chắn xung quanh các bạn sẽ có nhiều người thuộc vào nhóm những tính cách như thế này và chúng ta có thể miêu tả người ta được đấy.
Các bạn thân mến, trong phần ngữ pháp bài học ngày hôm nay, ngữ pháp đầu tiên các bạn sẽ học đấy là mẫu câu 군yo. 군yo đứng sau động từ hoặc tính từ để thể hiện ý nghĩa cảm thán của người nói đối với hành động hoặc sự việc nào đó đang diễn ra. Thế và ngoài ra thì cũng còn có một chút cái ý nghĩa nữa, đấy là gì đây ạ? Một cái sự phát hiện hay một cái sự nhận ra nào đó của người nói đối với sự vật đấy. Chúng ta sẽ xem nhé, 군yo được sử dụng như thế nào. Đứng ở sau động từ và tính từ. Thế vì thế cho nên các bạn hãy lưu ý trong trường hợp đứng với động từ, đứng với tính từ hoặc là đi với động từ ita là nó có một chút sự khác biệt. Vì thể hiện ý nghĩa cảm thán cho nên là gì đấy ạ? Người nói có thể cảm thán với hành động thì đang diễn ra, trạng thái đang diễn ra, hoặc là có thể cảm thán đối với cả hành động hay trạng thái ở trong quá khứ. Thì đối với lần lượt, nếu mà là động từ, chẳng hạn là như thế, ở thời hiện tại thì sẽ dùng 는 군요. Nếu mà là tính từ hoặc là gì động từ ita thì sẽ không có 는, chúng ta chỉ dùng 군yo thôi. Thế còn đối với trạng thái quá khứ thì sẽ có at, đúng không ạ? Và lúc này thì chúng ta sử dụng luôn với 군yo mà không cần phải có 는 nữa, kể cả là đối với trường hợp động từ. Thế còn đối với cả thời tương lai, thường ấy thì các bạn sẽ thấy vì là cái thời tương lai có nghĩa là trạng thái đấy chưa diễn ra. Nếu mà chưa diễn ra thì người nói rất khó để có thể gì đấy thể hiện một cái nghĩa cảm thán. Vì thế cho nên đối với thời tương lai thì thường là gì đây ạ? Mang cái ý nghĩa phỏng đoán, dự đoán và cảm thán về một cái điều gì đó có khả năng sẽ là diễn ra như thế. Thế và cô Soyoung sẽ giúp các bạn cụ thể hơn với nội dung của mẫu câu 군요 này nhé. 교재 127쪽을 보시겠습니다. 거기 군요 예문이 나와 있는데요. 한번 예문을 보시면서 의미를 다시 한번 확인해 보겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 베트남에는 한국어를 공부하는 사람이 참 많군요. 어떠신가요? 이 군요를 사용해 보니까 약간 느낌이 달라지죠? 그래서 베트남에는 한국어를 공부하는 사람이 참 많아요 하고 느낌이 많이 다르죠. 베트남에는 한국어를 공부하는 사람이 참 많아요 라는 문장에서는 어떤 말하는 사람의 감정이 전혀 들어가 있지 않는 것이죠. 그냥 알게 된 사실을 얘기하는 것인데요. 여기 군요를 넣어서 말하는 사람의 감정을 표현할 수가 있는 것이죠. 군요를 넣으면 어떤 감정이 들어가게 되나요? 여기에 감탄이 들어가게 되는 것이죠. 어떤 것을 듣고 정말 대단하다라고 느끼는 것이죠. 네, 그 다음에 또 군요를 사용하면 이런 것이 들어가게 되는 거죠. 처음 알게 된 사실. 지금 이 이야기를 듣고 처음 알게 된 거예요. 무엇을 처음 알게 됐나요? 베트남에는 한국어를 공부하는 사람이 많다라는 사실을 처음 알게 된 거죠. 그래서 이것을 처음 알고 감탄, 대단하다고 느낀 것입니다. 그래서 이런 말하는 사람의 느낌을 넣을 때 군요를 넣어서 이야기를 합니다. 그래서 베트남에는 한국어를 공부하는 사람이 참 많군요 라고 어떤 인토네이션이 조금 들어가죠. 그래서 군요는 약간 이렇게 올라갔다 내려가는 인토네이션을 사용해서 표현하는 게 좋습니다. 그래서 우리의 감탄을 표현하는 그런 문법이죠. 네, 다음을 보겠습니다. 네, 다음도 한번 같이 읽어볼까요? 대화문인데요. 전에 한국에서 공부할 때 김치찌개를 자주 먹었어요. 자, 여러분, 이 대화를 듣고 처음 알게 된 사실은 뭔가요? 루이엔 씨가 한국에서 공부했구나. 이걸 처음 알게 된 거예요. 그래서 이 얘기를 듣고 감탄하면서 얘기할 수 있죠. 어머, 루이엔 씨는 한국에서 공부했군요. 공부했군요. 라고 인토네이션이 좀 들어가죠. 공부했군요. 라는 인토네이션이 들어갑니다. 왜냐하면 여기에 말하는 사람의 감탄이 표현이 되는 것이죠. 그리고 새롭게 알게 된 사실은 뭔가요? 루이엔 씨가 한국에서 공부했었다라는 사실을 새롭게 알게 된 거죠. 그래서 이 사실을 새롭게 알고 감탄하면서 표현을 할 때 군요를 나타내는 것입니다. 네, 다시 한번 같이 읽어볼까요? 어머, 루이엔 씨는 한국에서 공부했군요. 공부했군요. 라는 인토네이션이 들어가는 것이죠. 네, 그러면 흐엉 선생님과 다른 예문을 또 보시겠습니다. Các bạn thân mến, mẫu câu 군요 mà các bạn vừa mới học là để thể hiện ý nghĩa cảm thán của người nói đối với một sự việc hay một hiện tượng hành động nào đó đang diễn ra, đúng không ạ? Nhưng mà tuy nhiên ấy, thì ở những cái mối quan hệ ví dụ như là quan hệ bạn bè, hoặc là bạn nói cái ý nghĩa cảm thán đấy đối với cái người thấp hơn mình, hoặc là chính bạn đang cảm thán cái điều đấy với một bản thân mình thôi. Thế thì các bạn thay vì dùng 군요, các bạn có thể dùng mẫu câu kuna cũng được. Thế ví dụ như ở trên bảng đây đang có 2 mẫu câu mà các bạn nhìn thấy 민재는 정말 잘 먹는구나. Đấy, Min Che rõ ràng là một người thân thiết với bạn, hoặc là gì đây ạ? Ít tuổi hơn bạn,
hoặc là bạn quý mến cái người này, có cảm xúc gần gũi với người này. Đấy thì bạn nói là Minche ăn khỏe thật đấy, chẳng hạn là như thế. Không phải là dùng 군yo nữa, chúng ta dùng kuna. Hay là gì đấy? 내가 공부를 많이 했구나. Đấy, đây cũng là một mẫu câu cảm thán mà đối tượng người nghe các bạn sẽ thấy là có quan hệ gần gũi hoặc thân thiết đối với bản thân mình. Vậy các bạn nhớ thêm một nội dung nữa, tức là gì đây ạ? Kunyo là mẫu câu cảm thán, nhưng mà trong một số những cái mối quan hệ thân thiết hay là nói với người thấp hơn mình thì thay vì kunyo chúng ta sẽ dùng kuna. Đấy. Chúng ta sẽ chuyển sang mẫu câu ngữ pháp thứ hai trong bài ngày hôm nay nhé. Mẫu câu ngữ pháp thứ hai trong bài ngày hôm nay là mẫu câu 은는 편이다. Ở phía trước 은는 편 này có thể là động từ hoặc có thể là tính từ. Đây là tính từ, đây là động từ. Ở phía trước nó có thể là động từ hoặc là tính từ. Cái mẫu câu 은는 편이다 này tương đương với mẫu câu tiếng Việt là gì đấy? Có phần như thế nào đấy, có khuynh hướng là như thế nào đấy, hay là gì đấy, có cái dáng vẻ như thế nào đấy nổi trội. Thế thì ở trong 은는 편이다 này thì tùy trong trường hợp nếu mà các bạn dùng với cả động từ hoặc là trong trường hợp có động từ 있다, 없다 chẳng hạn như thế thì các bạn sẽ dùng với cả gì? 는 편 이다. Các bạn nhớ nội dung này nhá. 는 này thì thường là đi với cả động từ đấy, và thời hiện tại chẳng hạn là như thế. Thế còn gì đây ạ? Trong trường hợp nó là tính từ, thế thì tùy có bắt chim hay không có bắt chim, sẽ chọn một trong hai cái trường hợp này. Hoặc là 는 편이다, tùy có hay không có bắt chim. Cô Soyoung sẽ giúp các bạn những nội dung chi tiết trong mẫu câu này nhé. 이제 교재에 나와 있는 예문을 보시겠습니다. 예문을 보시면서 은는 편이다의 의미를 다시 확인해 보겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 그 사람은 말이 많은 편이에요. 그러면 말이 많은 편이다는 어떤 것을 의미하는 걸까요? 바로 이것이죠. 말이 적다와 말이 많다가 있다면 말이 많다까지는 말할 수 없지만 이거에 가까운 것이죠. 말이 많은 쪽에 가까운 것을 표현할 때 말이 많은 편이다 라고 쓸 수 있죠. 그래서 여기에 그 사람이 있는 것입니다. 그래서 그 사람은 말이 많은 편이에요 라고 어떤 이 사람의 말하는 정도를 표현하는 것이겠죠. 네, 그래서 은는 편이다는 정도를 나타내는 문법이기 때문에 보통 형용사하고 같이 사용을 합니다. 네, 그러면 다음 예문을 보겠습니다. 다음 예문은 잠깐 지운 후에 같이 한번 읽어봅시다. 한번 읽어볼까요? 고민이 있을 때 그 친구와 자주 이야기해요? 네, 우리는 대화가 잘 통하는 편이라서요. 대화가 잘 통하는 편이다는 무슨 의미일까요? 여기 그래프를 통해 확인해 볼까요? 여기 대화가 안 통한다가 있고요. 이쪽 끝에는 대화가 통한다가 있습니다. 그럼 우리는 어느 정도에 해당할까요? 이 정도겠죠. 대화가 통하는 쪽에 가까운 그런 정도가 우리입니다. 그래서 우리는 대화가 잘 통하는 편이다. 정말 완벽하게 통한다라고 말할 수는 없지만 그쪽에 가깝다라고 얘기를 하고 있는 것이죠. 근데 제가 아까 말했다시피 은는 편이다는 정도를 나타내는 문법입니다. 그래서 형용사하고 같이 쓴다고 했는데요. 여기에서는 지금 동사를 사용하고 있습니다. 어떻게 동사를 사용하게 된 걸까요? 여기 잘이 들어가기 때문이겠죠. 그래서 보통 동사를 쓸 때는 잘처럼 정도를 나타낼 수 있는 부사하고 같이 사용합니다. 그래서 예를 들어서 그 사람은 먹는 편이다. 는 굉장히 이상한 문장이죠. 잘 먹는 편이다 아니면 많이 먹는 편이다. 조금 먹는 편이다와 같이 정도를 나타낼 수 있는 다른 부사들과 같이 사용을 하셔야 됩니다. 네, 그러면 효영 선생님과 다른 예문으로 연습을 해보시겠습니다. 네. Các bạn thân mến, ở phần mẫu câu 은는 편이다 mà các bạn vừa mới học qua ấy, thì chúng ta thường dịch trong tiếng Việt đấy là có phần như thế nào đấy. Đấy. Thế và có một số những cái tình huống thì người ta nói là gì đấy, có khuynh hướng như thế nào đấy. Tôi lấy ví dụ cho các bạn như là ở trên bảng đang có 저는 영화 보는 것은 좋아하는 편입니다. Tôi có phần thích xem phim. Ý là gì ạ? Tôi thích xem phim hơn một số những cái hoạt động khác. Tôi có phần là người thích xem phim. Đấy. Nhưng mà nếu mà nói có phần thì cũng được. Còn trong tiếng Việt của chúng ta trôi chảy hơn. Ở đây sẽ là gì đây? Tôi có khuynh hướng thích xem phim. Đấy, tôi lưu ý các bạn là 은는 편이다 trong tiếng Việt là có thể tương đương với cả gì đây? Có khuynh hướng. Chẳng hạn như thế. Chúng ta sẽ xem một cái mẫu câu thứ hai. 제 동생은 다른 사람들보다 키가 좀 큰 편입니다. Em trai tôi so với những người khác thì có phần là cao hơn. Đấy, thế cái chỗ này là có phần cũng được. Nếu không thì chúng ta sẽ nói là gì đây ạ? Em trai tôi so với những cái người khác bình thường, đấy thì em tôi là cao hơn. Đấy, và chúng ta là có phần vượt trội hơn. Đấy, thì ở trong cái tình huống này thì 은는 편이다 lại có nghĩa là có phần.
Đấy, thì tôi muốn nói với các bạn là ơn penita để chuyển sang tiếng Việt ấy, thì nó có những cái nội dung trôi chảy trong các cái mẫu câu khác nhau, nhưng về căn bản thì ý nghĩa của nó là có phần như thế nào đó, đấy, có khuynh hướng như thế nào đó. Các bạn luyện tập nhiều nhé. 네, 이제 대화문 영상을 보실 텐데요. 먼저 어떤 상황인지 같이 표를 통해서 확인해 보시겠습니다. 네, 희애 씨하고 지원 씨가 만나서 대화를 하는 장면인데요. 두 사람이 지금 무엇에 대해서 얘기를 하고 있죠? 한번 살펴볼까요? 희애 씨가 조용하고 소극적이다. 지원 씨는 활발하고 적극적이다. 뭐였나요? 두 사람의 성격에 대해서 얘기하고 있죠? 성격. 네, 그래서 두 사람의 성격에 대해서 얘기를 하고 있는데요. 이런 활발하고 적극적인 성격의 경우에는 이러한 특징을 가지고 있죠. 친구를 쉽게 사귀고 친구가 많은 특징이 있습니다. 네, 이런 정보들을 사용해서 어떻게 대화문을 만들 수 있는지 영상을 통해서 확인해 보시겠습니다. 희엔 씨는 성격이 어때요? 저는 좀 조용하고 소극적인 편이에요. 그래요? 저와 아주 다르군요. 저는 활발하고 적극적인 편이에요. 그럼 친구를 쉽게 사귀겠군요. 네, 그리고 친구가 많은 편이에요. 저도 지원 씨처럼 활발한 성격이면 좋겠어요. 네, 대화문 영상 잘 보셨나요? 이제 교재에 나와 있는 대화문을 보면서 확인을 해보겠습니다. 아까 우리가 희엔 씨하고 지원 씨가 성격을 얘기하고 있었는데요. 희엔 씨의 성격은 조용하고 소극적이었고 지원 씨의 성격은 활발하고 적극적이었죠. 네, 그것을 어떻게 사용하고 있는지 한번 보겠습니다. 지원 씨가 희엔 씨는 성격이 어때요? 희엔 씨, 저는 좀 조용하고 소극적인 편이에요. 그래서 있는 편이다를 사용하고 있죠. 왜 그럴까요? 여러분, 성격은 딱 그렇다라고 말하기가 좀 어렵죠. 그런 정도에 가깝다라고 얘기하는 것이 더 어울릴 것 같습니다. 그래서 성격을 얘기할 때 있는 편이다와 같이 많이 사용합니다. 네, 그러면 이제 지원 씨의 성격을 확인해 볼까요? 지원 씨의 성격은 저는 활발하고 적극적인 편이에요. 지원 씨하고 희엔 씨는 완전히 반대죠. 그래서 저와 아주 다르군요 라고 얘기하고 있어요. 왜냐하면 지금 처음 알게 된 것이죠. 그래서 저하고 아주 다르군요 라고 처음 알게 된 사실을 표현하고 있습니다. 네, 그럼 여러분, 활발하고 적극적인 사람은 어떤 특징이 있죠? 친구를 쉽게 사귀는 편이죠. 그래서 희엔 씨가 그럼 친구를 쉽게 사귀겠군요 라고 얘기하고 있습니다. 여러분, 여기 get이 사용되었고 군요가 사용이 되어 있는데요. get은 여기 추측의 의미인 거죠. 그래서 활발하고 적극적인 사람은 일반적으로 친구를 쉽게 사귀는 특징이 있기 때문에 그것을 추측해서 그럼 지원 씨는 친구를 쉽게 사귀겠군요 라고 얘기하고 있습니다. 그러면 지원이 네, 그리고 친구가 많은 편이에요. 그래서 이 활발하고 적극적인 사람의 특징 두 가지를 얘기하고 있고요. 그 다음에 마지막으로 저도 지원 씨처럼 활발한 성격이면 좋겠어요. 그래서 으면 좋겠다를 사용해서 자기의 희망을 표현하고 있습니다. 네, 그러면 다시 한번 대화문 영상을 보시겠습니다. 희엔 씨는 성격이 어때요? 저는 좀 조용하고 소극적인 편이에요. 그래요? 저와 아주 다르군요. 저는 활발하고 적극적인 편이에요. 그럼 친구를 쉽게 사귀겠군요. 네, 그리고 친구가 많은 편이에요. 저도 지원 씨처럼 활발한 성격이면 좋겠어요. 대화문 영상을 잘 보셨나요? 이제 상황을 바꿔서 우리가 대화문 만들기 연습을 한번 해보겠습니다. 어떤 상황인지 같이 볼까요? 이제는 유나 씨하고 화 씨가 대화를 하고 있는 상황이고요. 어떤 성격이 있는지 한번 확인을 해볼까요? 두 사람의 성격. 유나 씨는 성격이 급하고요. 반대로 화 씨는 차분합니다. 두 사람이 매우 다른 성격을 가지고 있죠. 성격이 급한 사람은 모든 일을 빨리빨리 처리하고 싶어하는 사람입니다. 반대로 차분한 사람은 어떤 사람일까요? 모든 일을 조용히 그리고 천천히 자세하게 처리하고 싶어하는 사람이죠. 네, 그래서 두 사람이 매우 다른 성격을 가지고 있습니다. 그럼 이런 차분한 성격의 사람의 특징은 어떤 특징을 가지고 있죠? 실수가 적고 결정하기 전에 많이 생각하는 이런 특징이 있죠. 그럼 이 정보를 사용해서 우리 대화문을 한번 만들어 보겠습니다.
네, 여러분이 화 씨를 하시면 되겠고요. 제가 유나 씨를 하면 되겠습니다. 자, 그러면 먼저 여러분이 시작을 한번 해보시죠. 자, 시작. 저는 좀 성격이 급한 편이에요. 그럼 실수가 적겠군요. 저도 지원 씨처럼 성격이 차분하면 좋겠어요. 어때요? 만들기가 어렵지 않았죠? 한번 확인해 볼까요? 먼저 화 씨가 유나 씨는 성격이 어때요? 유나 씨가 자기의 성격을 어떻게 얘기하고 있죠? 아까 확인해 보신 것처럼 성격이 급한 편이다 이렇게 얘기하고 있죠? 역시 은는 편이다를 사용하고 있습니다. 그쪽에 가깝다라는 의미인 거죠. 그럼 화 씨가 그래요? 저와 아주 다르군요. 그러면 급하다의 반대의 표현이 나와야 되겠죠. 저는 차분한 편이에요. 급한 성격의 반대는 차분한 성격이죠. 그럼 차분한 사람들의 특징이 아까 뭐였죠? 네, 실수가 적다라는 특징이 있었죠. 일반적으로 이런 특징이 있기 때문에 get을 사용해서 추측 플러스 군요를 사용하고 있습니다. 그래서 그럼 실수가 적겠군요. 네, 그리고 화 씨가 다시 또 하나의 특징을 얘기하겠죠. 네, 그리고 아까 보신 것처럼 결정하기 전에 많이 생각하는 편이에요. 이런 특징들을 가지고 있습니다. 그럼 유나 씨가 저도 지원 씨처럼 차분한 성격이면 좋겠어요. 그래서 으면 좋겠다를 사용해서 역시 희망을 표현을 하고 있죠. 네, 어때요? 어렵지 않았죠? 네, 이제 흐엄 선생님과 읽기를 공부해 보도록 하겠습니다. Các bạn thân mến, trong phần bài đọc ngày hôm nay của chúng ta sẽ tìm hiểu xem nhóm máu có liên quan như thế nào đến tính cách của mỗi người. Đối với người Việt Nam chúng ta ấy, thì nhiều khi được hỏi là bạn nhóm máu gì, có khi cũng không trả lời được chính xác là mình đang làm nhóm máu gì. Nhưng mà đối với người Hàn Quốc thì cái yếu tố này cũng tương đối quan trọng. Nhiều khi người ta sẽ đoán được tính cách của bạn qua những cái nhóm máu. Đấy, thế và nó cũng có cái cơ sở khoa học nào đó nhất định, đúng không các bạn? Thế và các bạn biết ấy, nhóm máu thì có 4 nhóm. Nhóm A, nhóm B, nhóm O và nhóm AB. Tùy nhóm máu này sẽ có những cái đặc trưng về tính cách nổi trội. Và cái này đã được kiểm chứng nhiều rồi, tôi nghĩ là như thế. Vậy chúng ta sẽ thử tìm hiểu xem là với các cái nhóm tính cách đấy thì là nhóm máu nào sẽ là phù hợp, hay là với các nhóm máu đấy thì sẽ thể hiện tính cách gì là căn bản nhé. Ở chủ đề bài học là gì đây ạ? 혈액형별, 성격, tính cách với từng nhóm máu. Chữ biên này là chữ biệt, chữ từng, các bạn tham khảo nhé. Ở phần mở đầu người ta nói 혈액형에 따라 성격이 어떻게 다를까요? Theo gì? Nhóm máu, tính cách sẽ khác nhau như thế nào? 혈액형별 성격이 여러분에게도 잘 맞는지 알아보세요. Bạn hãy thử xem là tính cách của bạn theo tính cách của từng nhóm máu này có đúng đối với cả các bạn hay không. Đấy, và chúng ta sẽ thử đoán nhé. Chúng ta sẽ xem. Ở đây nhóm máu đầu tiên, nhóm A형. người ta nói là gì? A형은 책임감이 강하고 힘든 일은 잘 잡는 편입니다. Mẫu câu 은 편이다 chúng ta vừa mới học xong, có phần như thế nào đó. Ở A형, nhóm máu A, làm sao ạ? 책임감이 강하고, tính trách nhiệm rất là cao. Và gì đấy? 힘든 일은 잘 잡는 편이다. Tức là gì đấy ạ? Có phần chịu đựng, giỏi những cái việc vất vả. 그리고 행동하기 전에 계획은 잘 세우고 오래 생각합니다. Nhóm máu A này còn thế nào nữa ạ? Trước khi hành động thì người ta xây dựng kế hoạch rất là tốt và người ta nghĩ rất là lâu. A형은 내성적인 경우가 많습니다. Nhóm máu A này có rất nhiều người thuộc vào cái gì ạ? 내성적이다. 내성적 là gì ạ? Nội tâm, hướng nội. 그래서 싫어도 싫다고 솔직하게 말하지 못할 때가 많습니다. Vì thế cho nên là gì? Dù nó có không thích đi chăng nữa thì nhiều khi là nó không nói thẳng cái điều đấy. Bởi vì sao ạ? 내성적인 편이니까. Tức là gì ạ? Bởi vì nó có tính nội tâm, nó không hay nói thẳng. 다른 사람 때문에 스트레스를 참 받습니다. Bị gì đây ạ? Căng thẳng rất là nhiều vì người khác, hay là bị stress vì người khác. Đây là một cái miêu tả về nhóm máu A. Không biết là trong số các bạn có ai thuộc vào nhóm máu A không? Nhưng chúng ta sẽ thử xem là
Vậy thì nhóm máu A như vậy thì nhóm máu khác người ta sẽ nói cái gì nhá? Chuyển sang nhóm máu B. Ở nhóm máu B này, các bạn có xem bộ phim gọi là gì nhỉ? Bạn trai tôi nhóm máu B không? Ở phần bộ phim này lột tả rất là rõ người có tính cách là nhóm máu B. Ở trong nhóm máu B này người ta nói cái gì? B형은 호기심이 많고 자유로운 생활은 좋아합니다. Người nhóm máu B làm sao ạ? 호기심이 많다. Rất là nhiều những cái tò mò, rất là nhiều những cái mà muốn biết. Đấy, và gì đây ạ? Nó thích cái cuộc sống tự do. 또한 자기 중심적이고 규칙을 좋아하지 않은 편입니다. Mẫu câu 은 편입니다 chúng ta cũng vừa mới học xong. Người ta nói cái gì ạ? Thêm nữa là gì đây ạ? Cái nhóm máu B형 này, người ta nói là gì? 자기 중심적이고, lấy mình làm trung tâm, coi mình là trung tâm. Và gì đây ạ? Có phần là không thích các quy tắc. Đúng rồi đấy ạ, bởi vì sao? Nó thích cái 자유생활 mà, đúng không ạ? Đấy. Và tiếp theo nữa là gì? 한 가지 일에 집중하지 못하고 생각이 자주 변하기도 합니다. Nó gì đây ạ? Không thể tập trung vào một việc được. Và nó thường xuyên thay đổi suy nghĩ. B형은 아이디어가 많고 감정이 풍부한 사람이 많습니다. Trong nhóm máu B này thì làm sao đây ạ? Có rất là nhiều những người làm sao? Một là 감정이 풍부하다, hai là idea 많습니다. Tức là gì? Trong nhóm máu B này có rất nhiều người ta có nhiều ý tưởng, người ta có nhiều phát kiến, nhưng mà cũng có rất là nhiều người là người ta gì đấy ạ? Nhiều tình cảm. Đấy, cảm xúc nhiều chẳng hạn như thế. Đấy, các bạn thấy đấy, nhóm máu A và nhóm máu B có một cái sự khác biệt rất là rõ ràng rồi đúng không? Chúng ta sẽ chuyển sang nhóm máu tiếp theo là nhóm máu O. Nhóm máu O này thì như thế nào? Ở nhóm máu O người ta nói là gì? O형은 활발하고 사교적인 편입니다. Rõ ràng là một cái điều tích cực, đúng không ạ? Những người nhóm máu O thì hoạt bát và gì đây ạ? Có phần là quảng giao, thích giao tiếp với người khác. 그리고 성격이 따뜻해서 인기가 많습니다. Thêm nữa là gì đây ạ? Tính tình của người nhóm máu O cũng rất là ấm áp. Thế vì thế cho nên rằng là gì? Nó cũng được nhiều người ưa thích hay là nhiều bạn bè thích những người nhóm máu O. 처음 만나는 사람과 잘 지내고 어디에서나 친구가 많습니다. Tức là gì đấy ạ? Đối với cả những cái người mà gặp lần đầu đi chăng nữa thì nó cũng có thể vui vẻ diễn ra được. Thế và ở đâu đi chăng nữa thì nó cũng có rất nhiều bạn bè. Những người ở nhóm máu O là gì đây ạ? 사교적이다. Vì thế nó là như vậy. 일은 할 때 동료들과 함께 하는 편입니다. Khi mà làm việc thì người ta thường gì ạ? Làm việc với bạn bè. Tức là có phần hay là có khuynh hướng là sẽ làm việc chung với bạn bè. Có một số người là gì? Làm việc là thích làm việc độc lập, thích làm việc một mình. Nhưng mà những người đấy không thuộc vào nhóm máu O này. 그런데 한번 실패하면 자신감은 잊을 때가 많습니다. Nhưng mà nhóm máu O như vậy cho đến đây là rất là tích cực đúng không ạ? Nhóm máu O là quảng giao, là hoạt bát đúng không ạ? Là ấm áp và gì đây ạ? Thích làm việc với bạn bè. Thế nhưng có một cái điều không tốt ở trong nhóm máu O này. Đấy là gì? Nếu mà có một lần họ thất bại thì nhiều khi là họ làm mất luôn cả tính tự tin. Họ mất luôn cả tính tự tin. Đấy, đây là nhóm máu O. Người ta đã nói như thế về nhóm máu O. Vậy chúng ta vừa mới xem qua các cái nhóm máu là A, B và O. Chúng ta sẽ xem một nhóm máu nữa. Nhóm máu cuối cùng, nhóm máu AB형. AB형은 생각이 빠르고 행동이 시원시원한 편입니다. Nhóm máu AB này làm sao đây ạ? Họ suy nghĩ rất là nhanh. Và gì đây ạ? Họ làm việc thì hành động ấy. Họ làm việc rất là trôi chảy, rất là thạo. 기분에 따라 행동하지 않고 합리적, 분석적으로 생각하는 편입니다. Họ thế nào ạ? Nhóm AB này, họ gì đấy? Họ không hành động theo cảm xúc đâu ạ. 기분에 따라 ở đây là từ không phải là theo nó có nghĩa là gì? Cảm xúc hoặc là tâm trạng. Họ không gì ạ? Làm việc theo cảm xúc. Họ không hành động theo tâm trạng họ đâu. Mà gì đấy? Nó hợp lý, nó có tính chất phân xuất. Đấy, người ta hay nghĩ đúng không ạ? Một cách hợp lý và người ta phân bổ nó một cách gì đấy? Nghiêm túc, đầy đủ hay là có khoa học. AB형은 자기 생각이 강하고 고집이 센 사람이 많습니다. Ở nhóm máu AB này có rất nhiều người. Những người làm sao đây ạ? 자기 생각이 강하다. Những người mà cho rằng cái suy nghĩ của mình là
lớn là mạnh, tức là những cái người 생각이 강하다 ở đây thường là gì? 강하다. 자기 생각 ở đây có nghĩa là có phần bảo thủ, coi trọng cái ý nghĩ của cá nhân mình. Thế và 고집이 세다. 고집이 세다. Từ này có nghĩa là gì đấy ạ? Người cố chấp, người cứng đầu. Vậy cả cái câu này cho thấy rằng là gì? Trong nhóm máu AB thì có rất là nhiều người mà gì đấy ạ? Họ coi trọng cái suy nghĩ của cá nhân họ và họ tương đối là cứng đầu hoặc bảo thủ hoặc là cố chấp. Như vậy về cơ bản thì các bạn đã xem qua nội dung bài đọc với cái sự mô tả về tính cách của 4 nhóm máu A, B, O và AB. Không biết là các bạn thấy là cái nhóm tính cách nào nó phù hợp với mình. Thì các bạn có thể đoán được một phần tương đối chính xác là mình thuộc vào nhóm máu nào. Tương tự như thế với cái kinh nghiệm này, đây là luận cứ khoa học đấy các bạn ạ. Thì với những cái kinh nghiệm này thì các bạn cũng có thể đoán được là gì đấy, bạn mình thuộc vào nhóm máu nào. Nhưng mà chính xác hơn thì là gì đấy ạ? Phải biết nhóm máu trước thì mới quy hoạch được tính cách. Tôi hy vọng các bạn sẽ tham khảo bài đọc ngày hôm nay. 네, 오늘의 쓰기는 다른 사람을 소개하는 쓰기를 한번 해볼 텐데요. 어떤 사람을 소개할 때 무엇을 소개하는 게 좋을까요? 가장 먼저 생각나는 것은 외모입니다. 그래서 그 사람이 어떤 외모를 가지고 있는지 얼굴, 몸 이런 것들을 표현할 수 있겠죠. 그 다음에 그 사람의 성격을 얘기해 줄 수 있겠죠. 그래서 오늘 배운 많은 성격 어휘들을 사용해서 그 사람의 성격을 표현할 수 있습니다. 그리고 마지막으로 우리 뭐 능력이라든지 뭐 다른 부분도 공부했으니까요. 다른 어떤 특성들을 그 사람의 마음이나 능력 이런 것들을 표현할 수가 있겠죠. 자, 그러면은 여러분도 이런 내용을 포함해서 오늘 쓰기를 한번 해보도록 하겠습니다. 오늘은 누구를 소개를 한번 해볼까요? 오늘의 쓰기는 언니를. 여러분은 언니가 없으시면 다른 분을 소개하셔도 되는데요. 오늘 책에 있는 것은 언니입니다. 네, 언니를 어떻게 소개할지 한번 볼까요? 먼저 외모를 한번 보도록 하겠습니다. 언니의 외모는 어머니를 닮았다. 그리고 키가 작고 말랐다. 이런 외모의 특징이 있죠. 어머니를 닮았다는 건 뭘까요? 어머니하고 얼굴이 좀 비슷하다. 이런 의미인 거죠. 그래서 어머니를 닮은 외모를 가지고 있습니다. 그리고 키가 좀 작고 말랐다. 말랐다는 뭐 뚱뚱하다, 날씬하다, 그 다음에 말랐다니까요. 날씬한 것보다 조금 더 살이 없는, 그쵸? 그런 상태를 얘기할 때 말랐다라고 얘기하죠. 그래서 기본형은 마르다입니다. 그래서 언니는 키가 좀 작고 마르다. 그래서 얼굴과 몸의 특징을 지금 외모를 표현을 하고 있죠. 네, 그 다음에 언니의 성격을 볼까요? 언니의 성격은 조용하다, 얌전하다, 차분하다. 조금 다 비슷하죠. 그래서 우리가 아까 처음에 공부한 것처럼 조금 어두운 성격입니다. 밝은 성격이 아닌 것이죠. 좀 말이 없고 좀 활동량이 적은 이런 사람들을 얘기할 때 우리가 좀 어둡다 이렇게 표현했었죠. 그래서 좀 조용하고 얌전하고 차분한 성격을 가지고 있습니다. 그리고 때때로 고집이 세다. 때때로는 가끔이죠. 가끔 고집이 센 면도 가지고 있는데요. 이 고집이 세다라는 것은 자기의 주장을 잘 굽히지 않는다. 자기의 주장을 잘 바꾸지 않는다. 이런 의미입니다. 그래서 언니가 조용하고 얌전하고 차분한 반면 좀 고집이 센 자기 주장은 끝까지 밀고 가는 이런 성격을 가지고 있습니다. 네, 그러면 마지막으로 어떤 특징이 있는지 기타 특성을 보도록 하겠습니다. 기타 특성은 언니는 부지런하고 재주가 많습니다. 부지런하다는 아까 생활 습관을 표현하는 거였는데요. 일을 열심히 하는 사람, 잘 쉬지 않는 사람, 이런 사람들 얘기했죠. 그리고 재주가 많은 건 뭐였죠? 가지고 태어난 능력이 다양하다. 이럴 때 재주가 많다. 뭐 만들기를 잘한다든지, 뭐 악기를 잘 다룬다든지, 뭐 여러 가지 능력을 표현할 때 재주가 많다라고 얘기하죠. 네, 그래서 이런 특징들을 갖고 있는데요. 이런 모든 외모, 성격, 특성의 특징을 포함해서 어떻게 쓰기를 할 수 있는지 한번 화면으로 확인해 보시겠습니다. Các bạn thân mến, trong phần bài học ngày hôm nay của chúng ta, các bạn đã học các từ mới liên quan đến vấn đề tính cách, các từ miêu tả tính cách. Thế và ở phần ngữ pháp, các bạn đã học mẫu câu cảm thán 군요 và mẫu câu thể hiện mức độ phần phía nào đó 은는 편이다. Hy vọng các bạn sẽ sử dụng nhiều mẫu câu này trong quá trình luyện tập. 네, 오늘 공부는 여기까지입니다. 오늘은 뭐 성격에 관한 많은 어휘들을 공부를 했는데요. 여러분의 오늘 성격을 다시 생각해보는 시간이 되었으면 좋겠습니다. 그러면 다음 시간에 뵙겠습니다.
안녕히 안녕히 계세요. 계세요.